Ở phần trước, chúng mình đã biết cách làm thế nào để trồng rau mầm rồi phải không? Vậy thì hôm nay hãy cùng mình nấu một vài món ăn đơn giản từ những rau mầm xanh tươi này nha. Sau khoảng thời gian nghỉ Tết dài hơi thì đến giờ mình thực sự đã quay trở lại với công việc. Năm nay chúng mình có rất nhiều kế hoạch mới để thực hiện, nên hôm nào làm việc cũng hết công suất. Những khi ở nhà một mình, tắt máy tính đi thì đã muộn mất rồi. Nhưng mình vẫn cố gắng nấu những món đơn giản để ăn kèm với cơm. Dù thế nào thì sức khỏe cũng là quan trọng nhất mà, phải không? Với mình, chỉ cần trứng cuộn và canh rau mầm thịt băm là đủ cho một bữa cơm ngon lành rồi. Mình nhớ là trước đây mình đã từng giới thiệu với mọi người cách làm cơm trộn rồi. Lúc ấy mình còn đang mang bầu xíu. Thế mà bây giờ đã có cô bé ngồi đây giúp mẹ dọn cơm rồi này. Thời gian trôi qua thật là nhanh phải không? Mình thật lòng rất cảm ơn và trân trọng tình cảm của mọi người vì đã theo dõi và ủng hộ mình từ những ngày đầu tiên mình làm YouTube. Hy vọng sẽ được mọi người tiếp tục ủng hộ trong tương lai. Mãi đến tận bây giờ mình mới có dịp tụ tập, gặp gỡ với bạn bè. Khi thời tiết vẫn đang lạnh như thế này thì ăn lẩu là thích hợp nhất rồi. Rau mầm ăn lẩu phải nói là ngon, cực kỳ ngon đó mọi người. Ra Tết có vẻ ai cũng thèm ăn rau hơn là ăn thịt. Chỗ rau mầm mình trồng chắc chỉ đủ cho một bữa ngày hôm nay thôi. Nhưng thực sự mình rất vui vì đã lâu lắm rồi mới được ngồi ăn uống và tán gẫu với bạn bè như thế này.
Một món ăn nằm trong thực đơn trồng ngấy của mình, đó chính là mầm rau cải trộn thịt bò. Mình đặc biệt thích vị hăng hăng của mầm rau cải khi được kết hợp với thịt bò xào và nước sốt chua ngọt, mang lại hương vị thanh mát và giàu dinh dưỡng. Mình có thể ăn món này cả tuần mà không chán. Cách chế biến cũng rất đơn giản và nhanh gọn, nên mọi người nhất định phải thử đấy nhé. Rau mầm có thể được ăn sống hoặc nấu chín. Thế nhưng, bạn đã thử món sinh tố rau mầm chưa? Đây là một cách tiêu thụ rau xanh ngon lành, dành cho những người lười ăn rau, hoặc là dành cho ai bận rộn, cần bữa ăn nhanh gọn mà vẫn đủ chất xơ. Sinh tố rau mầm vừa ngon, dễ tiêu hóa, lại hỗ trợ giảm cân, rất phù hợp với phụ nữ chúng mình. Còn với các bạn nhỏ, bạn có thể lựa chọn mầm lúa mạch, mầm hướng dương, kết hợp với hoa quả có vị ngọt tự nhiên như là chuối, táo, để bé dễ uống hơn. Như hôm nay có một chút vị cay cay, hăng hăng của mầm rau cải, nên có vẻ xíu không thích lắm. Thế nên chỉ ngồi chăm chỉ bón cho mẹ ăn thôi. Mình và Xíu có khẩu vị khá giống nhau. Cả hai mẹ con đều rất thích ăn các loại ngũ cốc, đặc biệt là bánh mì. Mình có thể ăn bánh mì nóng mà không cần ăn kèm với sữa hay là nhân mặn. Thế nhưng chồng mình thì lại khác, chỉ thích ăn bánh mì kẹp thôi. Nên thi thoảng chán cơm, mình sẽ đổi gió sang ăn bánh mì. Bánh mì là món ăn đường phố quen thuộc với mọi thế hệ người Việt Nam chúng mình. Ổ bánh mì bé bé nhưng đầy đủ rau, thịt, trứng và sốt, có thể sử dụng ở bất cứ thời điểm nào trong ngày. Hôm nay mình kẹp thêm một chút rau mầm thôi là có một chiếc bánh mì thơm ngon cho cả nhà rồi. Gỏi cuốn chuẩn bị tuy nhiều loại nguyên liệu nhưng lại rất nhanh mà không phải chế biến gì nhiều. Bạn có thể thỏa sức sáng tạo và bày biện trên bàn ăn bằng những nguyên liệu sẵn có. Với gỏi cuốn, bạn có thể dùng nhân mặn hay là chay tùy theo sở thích. Nhà mình thì tùy từng hôm sẽ có đậu rán, trứng,
nem, thịt luộc hoặc là tôm hấp. Mình thích những mâm cơm có đầy đủ sắc màu, trông ngon miệng, bắt mắt mà còn cung cấp đa dạng các loại vitamin. Trông những chiếc rau mầm bé xinh thế thôi nhưng lại cực kỳ lợi hại. Vừa có thể trang trí món ăn thêm phần chanh sả như nhà hàng, và cung cấp một lượng lớn chất xơ và chất dinh dưỡng tốt cho cơ thể đấy. Vậy là hôm nay các bạn đã có thêm một vài cách đơn giản để chế biến rau mầm vào thực đơn hàng ngày rồi. Nếu có những gợi ý nào khác, bạn hãy để lại bình luận ở phía dưới cho mình biết nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã ở lại đây với mình. Bye bye, hẹn gặp lại.